mocha. Các đồ nó làm ra thằng Lý ngày xưa đầu tư sang bên đó rồi bây giờ nó cũng học cũng nói rồi không chịu làm được thằng Lý nữa. Nên thằng Lý lại phải di tản qua Việt Nam đi nơi khác. Như sách cái đòi tăng cao lương lên. Yes, mocha chứ ngon lắm á.